heliconias on both sides. Bright and colorful blooms commonly found in a tropical rainforest. The Jurong Bird Park is one of the largest heliconia collection center in the world, and the only one in Asia. Đây là vùng động đây mấy cái con nữa nó sân cho mình cái này. Đây cái con thủ này anh. Đấy to to đấy. Con này nướng được đấy. Bữa được con này là con. Đấy bảo chiều luôn ra chỉ Đây đây này. Wow. To your right, dazzling bright red orange birds, the scarlet ibises. Like the flamingos, the bright colors come from the carotene found in the diet they eat. The shorebirds are located next to the scarlet ibises. Này You want to sit down? Tức là nếu mà đi bộ thì mình xem được không, khi đi thì xem được nhiều. Nếu mà đòi đi bộ này thì có giã cánh. Giống như đi đâu thì đi đâu. Flamingo ấy. Phú Quốc. Nắng đẹp chưa? Royal Ham hai chụp ảnh chưa? To your right, the Royal Ramble, home to crowned pigeons. The world's largest and most beautiful pigeons, native to Papua New Guinea and Indian Giant. To your left, the world's largest collections of hornbills and toucans. It's made up of 25 flight aviaries, housing 18 species. Kia kìa, con bè kia kìa. Con này là Amazon. To your right, windows on paradise. The bird of paradise is regarded as one of the most beautiful birds on earth. And the Jurong Bird Park is the first in the world to breed these stunning birds, the bird of paradise. Ladies and gentlemen, we are about to make our first stop at the Lorry Loft, the world's largest lorry flight aviary, housing different species. Feed the colorful lorries, have fun, inspired by the spirit of Australia. Dừng vào đây để xem con này. All your belongings with you.